mình lên Hà Nội, là tôi lên Hà Nội thì nói chung là mới lạ, thì mình cũng không biết làm gì khác ngoài đi chèo me, chèo sấu ở Hà Nội ấy, rồi là bẻ củi cũng bán để kiếm sống hàng ngày. Mình chọn một nơi để sống, là thời gian đấy là mình hàng ngày thì mình cứ ra sông Hồng mình tắm thì mình thấy ngày xưa là cái chỗ này là đảo, là hoang vu, thì mình ra đây thì mình gọi là mua một cái thuyền nhỏ là mình sống ở trên sông Hồng này. I just came from Hanoi city center, which is about a 10-minute drive to where we're standing now. This is pretty much the edge of the city center. We're actually headed towards the middle of the Long Bien Bridge. It's a little island where a small community have set themselves up home. Anh đi bơi ạ? Quen biết đéo mày. Tao quen mày không? What are they going to do with it? A trap. Oh. I've just emerged from the marshland and we're standing pretty much on the riverbank of the Red River. I'm actually standing in between two bridges that connect one part of Hanoi city to the other. They go across the Red River. Now there are about 8 of such bridges in Hanoi, but the oldest one is this one over here. This is the Long Bien Bridge. The island is like a safe haven away from the chaos of Hanoi. It's easy to see why people like it here. But people call these settlers Som Lieu, which means reckless people in Vietnamese, because the island is a hotspot for crime and drugs. So beyond this banana plantation, there are actually families who live on the riverbanks and they live on boats. Now these people actually came from the rural areas of Hanoi and they were hoping to come to the city to look for work and a better life. But they ended up staying on this island and some of them have been here for generations. This is because they can't be granted residency in Hanoi. The settlers don't own the land they live on, so it can be taken away from them at any time. And the city doesn't provide them with electricity or water, so they're left to their own devices to get by. Yet there's a thriving community here, and I've been told that there's even a village chief, so I'm hoping to speak to him about what life is like on this island. Tên đầy đủ của tôi là Nguyễn Đăng Được, nên là chúng tôi là ở đây là thế hệ bây giờ là thứ 3 rồi, các cháu nhỏ là thứ 3 rồi, mà tôi ở đây là gần 30 năm rồi. Tôi cũng ở đây ngày đầu tiên mà tổ chức thành cái xóm đầu tiên. Thì họ bắt đầu cũng dần dần họ cũng xuống đây là ở với mình lên thành xóm bây giờ. Tôi tên là Phúc. Nhà chị đây, nhà tôi đây.
chỉ mọc có mỗi 3 cái chỗ này thôi. Ra đi. Trông như là sư nuôi cá. Thì đương nhiên là mình cuộc sống gia đình mình bắt buộc thì mình phải ở đây thôi. Nhưng mà mình bây giờ mình lấy chồng thì mình phải theo chồng, theo gia đình nhà chồng. Bố chồng chị thì sống ở đây được hơn 20 năm rồi. Ở đây thì nếu mà mùa nước lên thì nước lên, nếu ví dụ như lên không to thì chỉ đến bắp mén đến cái cây kia thôi. Nếu mà nước lên to thì mình phải di chuyển rất là vất vả ấy. Mưa bão thì ở đây rất là sợ vì gió giết giật rất là to. Ngày trước là có mưa bão có nhà bị lật đấy, lật luôn này luôn. Cả về nước ăn uống sinh hoạt của mình ấy, nó cũng rất là bất tiện ấy. Nước là từ nước giếng khoan, từ các nhà tài trợ người ta đào giếng cho mình khoan mình lọc qua bình lọc. Chị mới cháu thứ hai. Đứa thứ nhất là mới 8 tuổi học lớp 3. Đứa thứ hai mới được 4-5 tháng. Như chị đi làm thì chỉ tháng thì được khoảng 2 triệu, hơn 2 triệu đấy. Con cái các thứ sinh hoạt ở Hà Nội rất là đắt. Có người như chị thì đi làm thuê, dọn dẹp nhà cửa thứ này. Dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, ai cần thì mình đi làm. The older generation on the island may not have achieved their big city dreams by leaving the countryside. Trapped in a cycle of poverty, the only way out is to make sure their children succeed. But children here do not get to go to public schools because they're not recognized as residents of the city. So some NGOs have been stepping in to help with the situation. Ngày xưa ấy, chị Pepe này có nghĩa là dẫn tôi đi các nơi, là những cái địa điểm để xin cho các cháu. Khó quá, mệt quá, là ngon quá. These parents who, most of them never go to school, this is hard to understand how it works with the school. This is a bit scary for them also. Some of them cannot read or write also. Once they enter school, it's a struggle to make sure they stay in school. Có đứa thì nói chung là tầm khoảng cấp 2, cấp 3 thì đa số là các em không đi học nữa rồi. Là đi làm, kiếm sống lao động giúp đỡ gia đình. So what we can observe is how the school can be non-understandable with them who don't want to know about their real problem and just want them to integrate the school and without making any problem. But sometimes there is some problem because they have some hard life, most of them. Sometimes out of desperation, they may even get into trouble for stealing. So at school, the group of parents could ask for the school to kick them out. According to a 2015 World Bank report, approximately 4.8 million households in urban Vietnam live in poor conditions, meaning the houses are either overcrowded, come with a lack of utilities, or are informally tenured. And unless a mass affordable housing scheme is implemented, the problem is expected to get worse as more people flock to the city. Thực sự bây giờ là chúng tôi chỉ ước mơ làm sao mà có một tổ chức nào đó hoặc là có một cái chính phủ họ quan tâm đến cho chúng tôi là cái chỗ địa điểm nào đó để chúng tôi là cư trú, là những dân là một chỗ nhất định. Nói chung là chị rất là mong muốn điều đấy, vì thật ra là muốn là tức là mình có một nơi ở đầy đủ hơn ấy, điều kiện hơn ấy.